Búp bê ANNABELLE, lời nguyền kinh hoàng. Trong thế giới siêu nhiên đầy rẫy những hiện tượng kỳ bí và đáng sợ, có một cái tên đã trở thành biểu tượng của nỗi ám ảnh, Annabelle, con búp bê bị nguyền rủa nổi tiếng nhất trong lịch sử huyền bí nước Mỹ. Không giống như những con búp bê vô tri vô giác thường thấy trong cửa hàng đồ chơi, Annabelle mang theo một bí ẩn đen tối, một năng lượng u ám khiến bất kỳ ai tiếp xúc đều không thể nào quên được. Và điều đáng sợ hơn cả, con búp bê này có thật. Nó đang được cất giữ trong một chiếc tủ kính đặc biệt, được khóa chặt, có gắn lời cảnh báo nghiêm trọng trong bảo tàng huyền bí của cặp đôi trừ tà nổi tiếng Ed và Lorraine Warren. Nhưng điều gì đã khiến một con búp bê vải tưởng chừng vô hại trở thành nguồn gốc của nỗi kinh hoàng, đau khổ và thậm chí là cái chết? Tại sao Annabelle lại được các nhà điều tra huyền bí cảnh báo là vật thể nguy hiểm đến mức không ai nên chạm vào, dù chỉ một lần? Và liệu những câu chuyện về nó, những tiếng cười khúc khích giữa đêm, những vết máu xuất hiện vô cớ, những cái chết bất thường, có thật hay chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng và truyền thông đại chúng? Trong phần này, chúng ta sẽ cùng quay ngược thời gian, trở về năm 1970, thời điểm lần đầu tiên Annabelle xuất hiện trong một gia đình bình thường, và từ đó kéo theo một chuỗi sự kiện rùng rợn vượt ngoài sức tưởng tượng. Ngay sau đây, hãy cùng bước vào phần 1. Nguồn gốc của Annabelle, con búp bê không thuộc về thế giới này. Bạn đã sẵn sàng để khám phá câu chuyện có thật rùng rợn hơn cả phim kinh dị? Giữ chặt tinh thần, vì những gì bạn sắp nghe có thể khiến bạn không dám nhìn vào búp bê theo cách cũ nữa. Phần 1. Nguồn gốc của ANNABELLE, con búp bê không thuộc về thế giới này. Câu chuyện bắt đầu vào năm 1970, tại một thành phố yên bình ở bang Connecticut, Hoa Kỳ. Một cô sinh viên điều dưỡng trẻ tên là Donna được mẹ tặng cho một con búp bê vải rác Diane vào dịp sinh nhật. Ban đầu, đó chỉ là món quà đơn giản, dễ thương, giống như bao món đồ trang trí khác mà sinh viên hay đặt trong phòng trọ. Donna sống cùng bạn cùng phòng tên Angie, và cả hai đều thấy con búp bê này khá đáng yêu. Họ để nó ngồi trên ghế trong phòng khách, đôi khi trên giường hoặc bệ cửa sổ. Nhưng chỉ sau vài ngày, những hiện tượng kỳ lạ bắt đầu xảy ra. Những dấu hiệu đầu tiên tưởng là tưởng tượng. Ban đầu, Donna để ý thấy Annabelle thay đổi tư thế. Lúc đầu họ nghĩ mình nhớ nhầm, nhưng dần dần, những thay đổi trở nên rõ ràng hơn. Buổi sáng để búp bê ở phòng khách, buổi tối nó lại nằm trên giường. Có lần, họ chắc chắn đã khóa cửa phòng, nhưng con búp bê được tìm thấy đứng dựa tường trong hành lang. Sự việc kỳ lạ hơn khi hai cô gái bắt đầu phát hiện ra những mẩu giấy ghi chú viết bằng nét chữ trẻ con với nội dung như "Help me", cứu tôi. Vấn đề là cả hai không có ai khác sống cùng, và căn phòng không hề có giấy hay bút chì nào phù hợp với mảnh giấy này. Vết máu bí ẩn và sự can thiệp của ngoại lực. Một ngày nọ, Donna về nhà và thấy vết máu kỳ lạ trên tay Annabelle. Máu dường như thấm ra từ bên trong bông vải, không thể giải thích được vì búp bê không có cơ chế phát máu hay thiết bị nào bên trong. Hoảng sợ, Donna và Angie quyết định gọi một người ngoại cảm đến xem xét. Người này khẳng định rằng linh hồn một bé gái tên Annabelle Higgins đã nhập vào con búp bê. Cô bé từng sống ở khu đất này trước khi khu nhà được xây và đã chết trong hoàn cảnh bi thảm. Linh hồn cô bé, theo lời kể của nhà ngoại cảm, chỉ muốn được yêu thương, được ở gần người sống. Donna và Angie với lòng trắc ẩn đồng ý để linh hồn ở lại trong con búp bê, và chính quyết định này đã mở ra cánh cửa cho một chuỗi kinh hoàng kéo dài. Lời cảnh báo đến từ thế giới bên kia. Người bạn thân của hai cô gái, tên là Lou, đã từng cảm thấy khó chịu mỗi khi đến gần Annabelle. Anh khẳng định búp bê này không bình thường. Và rồi, một đêm, Lou thức giấc trong tình trạng bị tê liệt toàn thân và thấy Annabelle ngồi trên ngực mình, nhìn chằm chằm vào mắt anh. Anh cảm thấy như mình đang bị bóp cổ, cho đến khi hét lên được và tỉnh dậy. Sáng hôm sau, anh phát hiện những vết cào sâu trên ngực mình, giống như dấu vuốt. Nhưng sau vài giờ, mọi vết thương đều biến mất không để lại dấu tích. Lúc này, cả ba người đều hiểu đây không phải là một linh hồn hiền lành như nhà ngoại cảm từng nói. Đây có thể là một thế lực tà ác đang giả dạng để được ở lại. Cuộc gặp gỡ với Ed và Lorraine Warren. Lo sợ cho tính mạng, Donna quyết định tìm đến sự giúp đỡ từ Ed và Lorraine Warren, hai nhà điều tra huyền bí nổi tiếng, những người sau này trở thành nguồn cảm hứng cho loạt phim The Conjuring. Sau khi kiểm tra kỹ lưỡng, Ed Warren kết luận rằng đây không phải là linh hồn trẻ con. Ma quỷ không bao giờ từng là con người. Chúng giả dạng để được mời vào,
và một khi được mời, chúng sẽ khống chế môi trường, rồi từ từ chiếm lấy linh hồn của người sống. Cặp đôi Warren thực hiện nghi lễ trừ tà với sự trợ giúp của linh mục và mang Annabelle về bảo quản trong bảo tàng ốc An, nơi lưu giữ các vật thể bị nguyền rủa. Câu chuyện chưa kết thúc. Tại bảo tàng, Annabelle được đặt trong một tủ kính đặc biệt, có gắn biểu tượng thánh giá và lời cảnh báo nghiêm trọng. Cảnh báo không được chạm vào bất kỳ giá nào. Dù đã bị phong ấn, những câu chuyện kỳ lạ vẫn tiếp tục xảy ra. Có người chạm vào kính và gặp tai nạn giao thông trên đường về. Có người cười nhạo lời cảnh báo và đột ngột qua đời. Annabelle dù im lặng, vẫn tồn tại như một minh chứng rùng rợn về thế giới mà khoa học chưa thể chạm tới. Tiếp theo trong phần 2, chúng ta sẽ đi sâu vào những câu chuyện ma quái xoay quanh Annabelle sau khi được phong ấn, những nạn nhân bất ngờ, những sự kiện không thể lý giải và câu hỏi lớn. Liệu Annabelle thực sự đã bị kiểm soát, hay lời nguyền vẫn còn sống, chờ thời cơ trỗi dậy? Phần 2, những bi kịch không giải thích, Annabelle sau khi bị phong ấn. Mặc dù Annabelle đã được đặt trong một tủ kính đặc biệt tại bảo tàng huyền bí của vợ chồng Warren's Occult Museum, những hiện tượng rùng rợn vẫn tiếp tục xảy ra, khiến nhiều người tin rằng thực thể trong con búp bê không hề bị giam cầm hoàn toàn. 1. Bảo tàng Warren, nơi trấn giữ sự tà ác. Bảo tàng huyền bí Warren nằm tại Monroe, Connecticut, được xem là nơi cất giữ các vật thể bị nguyền rủa đáng sợ nhất thế giới. Trong số hàng trăm món đồ từng liên quan đến các vụ trừ tà, ma ám, nghi lễ sa tăng, thì Annabelle là món đồ duy nhất được đặt trong một tủ gỗ riêng biệt, có khóa thánh giá và kinh thánh Latin dán ngay mặt trước. Lorraine Warren từng nói trong một cuộc phỏng vấn, Annabelle không phải là một con búp bê, nó là lối đi cho một thực thể tà ác cổ xưa, và nếu không được phong ấn cẩn thận, nó có thể phá hủy cuộc sống của bất kỳ ai đến gần. 2. Vụ tai nạn chết người, đừng đùa với điều bạn không hiểu. Một trong những câu chuyện gây rúng động nhất xảy ra khi một cặp đôi trẻ đến thăm bảo tàng vào năm 1980. Người đàn ông, một thanh niên khoảng 20 tuổi, chọc ghẹo Annabelle, gõ vào tủ kính và cười lớn. Nếu mày thật sự bị ma ám, thì hãy làm tao đau xem nào. Ed Warren lập tức yêu cầu cả hai rời đi, cảnh báo rằng họ đang đùa với điều không thể tưởng tượng nổi. Tuy nhiên, trên đường về, xe mô tô của cặp đôi bị mất lái, đâm vào một gốc cây bên đường. Người đàn ông chết ngay tại chỗ. Bạn gái anh, người ngồi sau, sống sót nhưng bị chấn thương nặng. Điều kỳ lạ là, theo điều tra của cảnh sát, không có dấu hiệu trượt bánh hay phanh gấp. Chiếc xe hoàn toàn mới, không có cồn hay chất kích thích. Phải chăng đó là hậu quả từ hành vi khinh thường lời cảnh báo tâm linh? 3. Búp bê tự di chuyển, camera an ninh không ghi lại gì. Trong một dịp bảo trì bảo tàng vào năm 1992, một nhân viên kỹ thuật nhận lệnh thay bóng đèn và kiểm tra hệ thống điều hòa. Khi bước vào căn phòng nơi chứa Annabelle, anh cảm thấy có ai đó đứng sau lưng, nhưng quay lại thì không thấy gì. Khi rời khỏi phòng, tủ kính của Annabelle đã bị mở hé, dù trước đó được khóa kỹ bằng 2 lớp. Người quản lý bảo tàng lúc đó vô cùng hoảng sợ, yêu cầu xem lại camera an ninh. Nhưng kỳ lạ thay, đoạn video của thời điểm đó hoàn toàn bị nhiễu sóng và trống rỗng. Không một khung hình nào được ghi lại. Câu hỏi được đặt ra, liệu có thế lực nào đã làm gián đoạn điện tử, hay chính Annabelle đã thao túng công nghệ? 4. Phép thuật và niềm tin, giới huyền học nói gì? Không chỉ những nhà điều tra tâm linh phương Tây quan tâm đến Annabelle, mà nhiều pháp sư, nhà nghiên cứu huyền học ở Đông Nam Á và Ấn Độ cũng đưa ra nhận định riêng. Một pháp sư người Thái Lan từng nói, con búp bê không giữ linh hồn, nó là cửa ngõ, một pháp vật, nơi linh lực có thể ghim vào để hiện hình. Nó không bị nguyền rủa, mà chính nó là công cụ cho tà khí trú ngụ. Trong khi đó, một đạo sĩ người Việt chia sẻ, không ai có thể giải thoát một thứ đã được tạo ra để nuôi dưỡng tà năng. Càng cố tiêu diệt nó, càng làm cho thứ đó mạnh hơn nếu không theo đúng nghi thức cổ xưa. Những lời nói ấy khiến nhiều người tin rằng Annabelle vẫn có một đời sống riêng và khả năng cảm nhận cảm xúc con người của nó là thật. 5. Khoa học nói gì về những hiện tượng này? Rất nhiều nhà khoa học hoài nghi đã tiếp cận Annabelle với tâm thế vạch trần mê tín. Tuy nhiên, hầu hết đều rút lui sau khi trải qua những trải nghiệm bất thường, bao gồm ác mộng kéo dài sau khi rời bảo tàng, thiết bị ghi hình bị hỏng, những sự cố bất ngờ như tai nạn xe, trục trặc điện.
một nhóm nhà thần kinh học từng đo từ trường quanh Annabelle và phát hiện có dao động từ tính bất thường, khác biệt rõ rệt so với mọi vật thể khác trong phòng. Tuy không thể khẳng định đó là dấu hiệu siêu nhiên, nhưng hiện tượng này vượt ra ngoài phạm vi hiểu biết thông thường. 6. Annabelle, biểu tượng văn hóa hay hiện thân tà ác. Sau khi Annabelle xuất hiện trong loạt phim The Conjuring và Annabelle của vũ trụ điện ảnh kinh dị, hình ảnh con búp bê trở nên nổi tiếng toàn cầu. Nhưng điều đáng nói là búp bê trong phim được thiết kế theo kiểu búp bê sứ rùng rợn, trong khi Annabelle thật ngoài đời lại là một con búp bê Ragdian vải mềm, tưởng như vô hại. Sự đối lập này càng khiến người ta đặt câu hỏi: liệu nỗi sợ hãi đến từ ngoại hình hay từ thứ ẩn sâu bên trong hình dáng tưởng như ngây thơ ấy? 7. Búp bê vẫn tồn tại, nhưng ai kiểm soát ai? Hiện nay, Annabelle vẫn được trưng bày trong một tủ kính tại căn nhà cũ của gia đình Warren dưới sự giám sát của người cháu rể Tony Spera, người kế thừa bảo tàng sau khi Ed và Lauren qua đời. Tony từng chia sẻ: "Tôi không bao giờ mở tủ, không bao giờ chạm vào nó. Tôi không quan tâm nó thật hay không, vì tôi biết điều gì đã xảy ra với những người từng dám nghi ngờ." Trong phần 3, chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào những hiện tượng chưa từng được công bố, những bằng chứng mới từ các cuộc điều tra thực tế, và câu hỏi cuối cùng: làm sao một con búp bê vô tri lại có thể gieo rắc nỗi sợ đến hàng triệu người trên thế giới? Và liệu Annabelle có thật sự đang ngủ yên hay chỉ đang chờ thời cơ trở lại? Phần 3. Annabelle, bí mật chưa được công bố. Trong phần này, chúng ta sẽ vén màn những dữ liệu chưa từng được hé lộ trên truyền thông đại chúng, cùng những phân tích tâm linh, khoa học đan xen để truy tìm câu trả lời. Annabelle có thật sự đang bị phong ấn, hay đây chỉ là một phần trong bức tranh lớn hơn về những thực thể ngoài tầm hiểu biết con người? 1. Các vụ việc bị che giấu, tài liệu của Ed Warren chưa từng công bố. Sau khi Ed Warren qua đời năm 2006, nhiều ghi chép cá nhân của ông đã không được công bố rộng rãi. Tuy nhiên, một phần nhỏ được rò rỉ bởi một cựu trợ lý cho thấy: tôi tin rằng Annabelle không đơn độc, nó là một nút thắt năng lượng có thể liên kết với những thực thể khác ở cấp độ cao hơn. Một bản ghi âm giữa Ed và một linh mục Vatican cho thấy có nhiều trường hợp búp bê chuyển động nhẹ, phát ra tiếng thì thầm bằng tiếng Latin cổ và khiến các máy đo trường điện tử bị quá tải trong tích tắc. Vì lý do bảo mật và không gây hoang mang, gia đình Warren đã quyết định giữ kín phần lớn bằng chứng, chỉ công bố những gì đủ để cảnh báo công chúng. 2. Những giấc mơ trùng hợp và lời gọi từ Annabelle. Không ít người từng xem trực tiếp Annabelle hoặc chỉ qua video đều báo lại rằng họ gặp những giấc mơ lặp lại, có mô típ tương tự. Một căn phòng tối với tiếng trẻ con khóc. Một con búp bê với đôi mắt đen sâu thẳm, đứng bên mép giường. Một giọng thì thầm: "Let me in", cho ta vào. Dù không ai có cùng quốc tịch, nền văn hóa hay tôn giáo, nội dung giấc mơ lại gần như giống nhau. Hiện tượng này được một số nhà tâm lý gọi là collective dream, giấc mơ tập thể, xảy ra khi một vật thể gây cộng hưởng tâm trí theo kiểu vô thức chung, collective unconscious. Một nhà nghiên cứu người Thụy Điển thử nghiệm giấc ngủ với sóng não EEG khi người tham gia xem ảnh Annabelle. Kết quả cho thấy sóng não alpha và theta dao động bất thường, biểu hiện như trạng thái mơ hoặc thiền sâu. Câu hỏi đặt ra là: phải chăng Annabelle là một kênh truyền cho một thực thể nào đó tiếp cận não bộ con người ở mức năng lượng vi tế? 3. Hệ quy chiếu đa chiều, quan điểm của khoa học lượng tử. Một nhóm vật lý lý thuyết tại Đại học Princeton từng phân tích các hiện tượng xung quanh Annabelle trong ngữ cảnh đa chiều không gian. Theo họ, một vật thể có thể trở thành nút giao giữa các chiều không gian nếu nó có hồ sơ năng lượng bất thường. Các chiều không gian song song có thể giao thoa tại những điểm rò rỉ tâm linh, thường thấy ở các vật thể như Annabelle, Deep Book Box hay các hiện tượng poltergeist. Nói cách khác, Annabelle không chỉ là một con búp bê mà có thể là cánh cửa nhỏ mở ra không gian khác, nơi các thực thể chưa được định danh tạm thời giao tiếp với thế giới vật lý. Điều này giải thích vì sao Annabelle gây hiện tượng vật lý dù không có linh hồn cụ thể nhập vào như các trường hợp ma ám điển hình. 4. Sự can thiệp từ Vatican, tài liệu bí mật. Một linh mục từng làm việc trong Bộ Giáo lý Đức tin, CDF, cho biết có một hồ sơ vật thể cấp 3, Objectum Classis 3 mô tả các vật thể như Annabelle, từng được Vatican phân loại riêng biệt. Theo hồ sơ này, vật thể loại 3 có các dấu hiệu gây biến đổi từ trường trong bán kính gần, tạo phản ứng sinh học hoặc tâm lý đặc biệt ở người tiếp xúc,
có khả năng ảnh hưởng đến thiết bị điện tử, giấc mơ hoặc sự kiện trùng hợp. Tài liệu cũng ghi chú rằng không nên cố trừ tà với vật thể loại 3 vì có nguy cơ kích hoạt chiều năng lượng khác. Mặc dù Vatican không xác nhận thông tin này công khai, sự có mặt định kỳ của các linh mục tại bảo tàng Warren để ban phước cho tủ kính Annabelle là điều được Tony Spera xác nhận. 5. Khi điện ảnh làm lu mờ bản chất thật. Từ khi Hollywood chuyển thể Annabelle thành phim, nhiều người cho rằng nó chỉ là chiêu trò thương mại. Nhưng chính các đạo diễn và nhà sản xuất của The Conjuring lại kể những trải nghiệm rợn người khi quay phim. Thiết bị ghi hình bị cháy nổ khi quay cảnh có búp bê. Một diễn viên bị bóng đèn nghiêm trọng và gào khóc bằng giọng không phải của mình. Đạo diễn James Wan khẳng định anh không bao giờ muốn mang Annabelle thật lên phim vì đó là ranh giới cần tôn trọng. Điều này khiến công chúng suy nghĩ, liệu Annabelle chỉ là truyền thuyết thổi phồng hay một hiện tượng thật sự nhưng bị Hollywood mềm hóa để có thể trình chiếu? 6. Tương lai nào cho Annabelle? Hiện nay, sau khi bảo tàng Warren đóng cửa tạm thời vì lý do an toàn, nhiều người lo lắng rằng Annabelle đã bị di chuyển hoặc mất kiểm soát. Có tin đồn rằng trong đại dịch, một lần bảo tàng mất điện, hệ thống an ninh tê liệt vài phút và tủ kính của Annabelle đã bị lệch nhẹ, điều không thể nếu không có lực tác động từ bên ngoài. Tony Spera khẳng định, chúng tôi kiểm tra hàng ngày, Annabelle vẫn ở đó, nhưng tôi phải thú nhận, có những đêm tôi cảm thấy mình đang bị theo dõi ngay trong chính căn phòng chứa nó. Đây có phải chỉ là một con búp bê? Trong phần cuối, chúng ta sẽ nhìn lại toàn bộ câu chuyện của Annabelle từ góc nhìn tâm linh, khoa học, văn hóa, tâm lý học và đặt ra câu hỏi then chốt. Phải chăng điều đáng sợ nhất không phải là Annabelle, mà là niềm tin của chúng ta có thể sáng tạo ra thực thể đó? Phần kết. Annabelle, một con búp bê hay tấm gương phản chiếu nỗi sợ của nhân loại. 1. Niềm tin tạo nên hiện thực. Chúng ta đã cùng nhau đi qua một hành trình kéo dài hàng thập kỷ, từ lần đầu tiên Annabelle xuất hiện trong căn hộ của hai cô gái trẻ vào năm 1970, đến khi nó được phong ấn và trưng bày trong một tủ kính đặc biệt tại bảo tàng Occult Warren. Nhưng câu hỏi lớn nhất vẫn chưa được trả lời dứt điểm. Annabelle có thực sự là vật bị nguyền rủa, hay chính niềm tin của chúng ta đã khiến nó trở thành biểu tượng của nỗi sợ? Trong tâm lý học, khái niệm hiệu ứng tự hiện thực hóa self-fulfilling prophecy cho thấy rằng khi một nhóm người tin tưởng mãnh liệt vào điều gì đó, dù ban đầu chưa chắc có thật, thì chính niềm tin ấy có thể biến điều đó thành hiện thực theo một cách nào đó. Nỗi sợ tập thể, niềm tin vào những thế lực vô hình và ám ảnh truyền thông có thể tạo nên một thực thể tâm linh ký sinh trong vô thức cộng đồng, một khái niệm được nhiều nhà phân tích tâm linh hiện đại gọi là Tulpa. Liệu Annabelle có phải là một Tulpa vô hình, được nuôi dưỡng bởi nỗi sợ của hàng triệu người khắp thế giới? 2. Khi khoa học và tâm linh gặp nhau. Sự hấp dẫn của Annabelle nằm ở chỗ nó giao thoa giữa hai thế giới tưởng chừng đối lập, khoa học và huyền bí. Với khoa học, nó là một hiện tượng chưa thể lý giải trọn vẹn, một vật thể có thể gây hiệu ứng tâm lý và nhiễu loạn thiết bị. Với tâm linh, nó là một vật bị nguyền, chứa đựng linh hồn hoặc thực thể tà ác. Với công chúng, nó là một biểu tượng văn hóa, đại diện cho sự sợ hãi về điều không thể kiểm soát, cũng như nỗi ám ảnh về cái chết, bóng tối và thế giới bên kia. Câu hỏi được đặt ra, liệu sẽ đến một ngày khoa học phát triển đủ để giải mã hoàn toàn những bí ẩn như Annabelle, hay sẽ luôn tồn tại một khoảng trống, nơi chỉ có đức tin và sự hoài nghi song hành? 3. Những bài học con người để lại từ Annabelle. Dù bạn là người tin hay không tin, thì câu chuyện của Annabelle vẫn mang theo những bài học sâu sắc. Sự tò mò thiếu hiểu biết có thể mở ra cánh cửa không nên mở. Những vật tưởng chừng vô tri vô giác đôi khi lại mang theo dấu tích của những điều chưa được giải thích. Chúng ta thường không sợ thứ trước mắt, mà sợ những điều có thể tồn tại sau tấm màn thực tại. Annabelle không đơn thuần là một con búp bê vải. Nó là lời nhắc nhở rằng có những điều mà khoa học chưa thể đo lường, và những giới hạn con người không nên vượt qua một cách bất cần. 4. Và câu hỏi cuối cùng. Sau khi biết tất cả những gì bạn vừa nghe, hãy tự hỏi bản thân một lần nữa. Nếu được đến thăm bảo tàng Warren và đứng trước Annabelle thật sự, bạn có dám chạm vào nó không? Có lẽ bạn sẽ ngần ngại, có lẽ bạn sẽ cười khẩy, nhưng chính khoảnh khắc bạn do dự, đó đã là bằng chứng rõ ràng rằng câu chuyện này vượt xa khỏi ranh giới giữa hư cấu và thực tại. Hãy bấm theo dõi kênh để không bỏ lỡ những bí ẩn tiếp theo của Paranormal World, thế giới siêu nhiên.